Hãy tưởng tượng pin xe điện vẫn còn 80%, nhưng xe không mở cửa, không bật màn hình, thậm chí không nhận sạc. Nhiều người sẽ nghĩ khối pin đắt tiền đã hỏng, nhưng thủ phạm đôi khi chỉ là nguồn điện áp thấp nhỏ bé. Tesla cũng lưu ý trong hướng dẫn Model 3 rằng khi nguồn này cạn, xe có thể không phản hồi, không mở hoặc không nhận sạc. Điều khiến tôi giật mình là chiếc xe không thiếu năng lượng, nó chỉ mất quyền tiếp cận nguồn năng lượng ấy. Mến chào quý vị và các bạn. Nếu bạn thích những nội dung giải mã sự thật, đời sống ít ai nói, hãy đăng ký DECODE 360 Lab để ủng hộ kênh có thêm động lực làm những video hữu ích tiếp theo. Tôi từng cho rằng bình ắc quy 12V chỉ là món đồ lỗi thời còn sót lại từ xe xăng. Nhưng từ Tesla tại Mỹ, những mẫu xe tuân thủ tiêu chuẩn an toàn châu Âu tại Tây Ban Nha, đến xe điện đang lưu hành ở Việt Nam, mạng điện áp thấp vẫn giữ một nhiệm vụ đặc biệt, đánh thức máy tính và giúp hệ thống cao áp bắt đầu làm việc. Vậy, tại sao khối pin hàng trăm vôn không thể tự mở chính mình? Câu trả lời nằm sau một cánh cổng mà phần lớn chủ xe chưa từng nhìn thấy. Nhưng, chiếc cổng này mới là nơi sự thật trở nên đáng sợ. Khi tìm hiểu sâu hơn, tôi mới biết bên trong xe điện tồn tại hai thế giới điện, gần như tách biệt. Khối pin kéo làm việc ở mức hàng trăm vôn, với những kiến trúc thường được gọi là 400V hoặc 800V, để cung cấp năng lượng cho motor và các thiết bị công suất lớn. Trong khi đó, máy tính điều khiển, khóa cửa, đèn, còi, gạt mưa và nhiều cảm biến lại sử dụng mạng điện áp thấp, thường là 12V, nhưng cũng có thể là 24V hoặc 48V. Giữa khối pin cao áp và phần còn lại của hệ thống là những công tắc điện công suất lớn, gọi là contactor. Tôi hình dung chúng giống hai cánh cửa thép của một kho năng lượng. Khi xe tắt hoặc phát hiện một số tình trạng bất thường, các contactor thường mở, tách đường điện cao áp khỏi hệ thống. Pin vẫn đầy, nhưng năng lượng bị giữ lại phía sau cánh cửa. Muốn xe hoạt động, các bộ điều khiển phải thức dậy, đánh giá những điều kiện cần thiết, rồi mới thực hiện trình tự kết nối pin cao áp. Nguồn điện ban đầu cho quá trình ấy đến từ mạng điện áp thấp. Vì vậy, nếu nguồn này cạn, chiếc xe có thể không đủ điện để điều khiển chính cánh cửa đang khóa khối pin lớn. Điều nguy hiểm nằm ở một lầm tưởng rất đời thường, thấy pin kéo còn nhiều, chúng ta cho rằng cứ bật camera giám sát, gắn thiết bị định vị hoặc để phụ kiện sử dụng điện khi xe đỗ cũng không đáng kể. Nhưng những tải nhỏ vẫn có thể làm nguồn điện áp thấp suy giảm, đặc biệt khi bình đã lão hóa hoặc hệ thống sạc gặp vấn đề. Pin cao áp còn nhiều, không đồng nghĩa xe chắc chắn khởi tạo được. Nguyên lý này không chỉ xuất hiện trên Tesla tại Mỹ, những xe điện hoạt động tại Tây Ban Nha theo khung an toàn châu Âu và xe đang lưu hành tại Việt Nam cũng phải quản lý ranh giới giữa mạng cao áp và điện áp thấp theo thiết kế riêng. UNECR 100 đặt ra các yêu cầu bảo vệ đối với hệ thống cao áp và khả năng cách ly điện, nhưng không bắt buộc mọi xe phải dùng đúng bình 12V. Nghiên cứu của Code và các cộng sự đăng trên tạp chí Energy năm 2023 cũng xác nhận bộ chuyển đổi DC-DC cách ly là thành phần thiết yếu để đưa điện từ pin kéo khoảng 320800V xuống các mạng 12V, 24V hoặc 48V. Tuy nhiên, bộ chuyển đổi ấy chỉ giúp sau khi hệ thống đã được đánh thức đúng quy trình. Hóa ra điều cần bảo vệ không chỉ là khối pin lớn dưới sàn xe, mà còn là nguồn điện nhỏ đang giữ chìa khóa mở nó. Nhưng nếu pin cao áp có thể sạc lại nguồn điện áp thấp, tại sao tình trạng xe còn pin mà vẫn nằm im vẫn xảy ra? Và nghịch lý thật sự bắt đầu từ đây. Tôi từng nghĩ nếu pin cao áp có thể sạc nguồn điện áp thấp qua bộ chuyển đổi DC-DC thì chiếc bình nhỏ kia rõ ràng là thừa. Chỉ cần lấy điện trực tiếp từ khối pin lớn để nuôi mọi thiết bị, xe vừa nhẹ hơn, vừa bớt một bộ phận có thể hỏng. Nghe rất hợp lý, nhưng lại bỏ qua một vấn đề giống câu chuyện con gà và quả trứng, muốn lấy điện từ hệ thống cao áp, chiếc xe phải có điện để khởi động và kiểm soát hệ thống đó trước. Khi xe đã sẵn sàng vận hành, pin kéo là nguồn năng lượng chính. Bộ DC-DC hạ điện áp xuống mức phù hợp, cấp cho mạng điện phụ trợ và sạc lại pin điện áp thấp. Nhưng khi xe đỗ, một số thiết bị vẫn phải chờ lệnh, khóa thông minh lắng nghe tín hiệu, báo động bảo vệ xe, kết nối từ xa duy trì liên lạc và một số bộ điều khiển theo dõi trạng thái hệ thống. Tùy mẫu xe, nhà sản xuất có thể để nguồn điện áp thấp nuôi các tải này, rồi chỉ đánh thức hệ thống cao áp để nạp lại khi cần. Lúc ấy tôi mới hiểu, chiếc bình nhỏ không cạnh tranh với pin chính. Nó giống một bể nước đệm đặt sau trạm bơm, giúp các vòi nhỏ không buộc cả hệ thống công suất lớn phải hoạt động liên tục. Nghiên cứu của Code và các cộng sự công bố trên tạp chí Energy năm 2023 cho biết mạng 12V đảm nhiệm những chức năng như chiếu sáng, dẫn đường, hỗ trợ người lái và khởi tạo xe, trong khi mạng 48V có thể phục vụ các tải lớn hơn như máy nén khí hoặc trợ lực lái điện. Điều này cho thấy ngành ô tô không nhất thiết trung thành mãi với con số 12V, nhưng vẫn cần một tầng điện áp thấp phù hợp. Lý do còn nằm ở chi phí và an toàn. Đèn, còi, khóa cửa, cảm biến hay motor gạt mưa không cần nhận trực tiếp điện áp hàng trăm vôn. Nếu đưa điện cao áp đến mọi góc xe, yêu cầu cách điện, bảo vệ và sửa chữa
sẽ phức tạp hơn rất nhiều. Tại Mỹ, Tây Ban Nha hay Việt Nam, việc giữ một mạng điện áp thấp cũng giúp các hãng tận dụng hệ sinh thái linh kiện ô tô đã được chuẩn hóa qua nhiều thập niên. Sai lầm của người dùng là tưởng pin kéo còn nhiều thì mọi tẩy phụ đều có thể sử dụng thoải mái. Thực tế, hệ thống sạc tự động vẫn có giới hạn. Hyundai chẳng hạn, trang bị Auxiliary Battery Saver cộng để pin cao áp sạc bình 12V khi cần, nhưng hãng nói rõ chức năng này không thể ngăn bình cạn nếu bình đã hỏng hoặc lão hóa. Vậy làm thế nào nhận ra nguồn điện áp thấp đang suy yếu trước khi chiếc xe đột ngột im lặng? Câu trả lời nằm ở những dấu hiệu rất nhỏ mà phần lớn chúng ta thường bỏ qua. Đáng sợ nhất là chiếc xe thường cảnh báo trước, nhưng chúng ta lại không hiểu nó. Một buổi sáng, khóa thông minh phản hồi chậm, màn hình khởi động bất thường hoặc xe báo lỗi hệ thống điện áp thấp. Nhiều người có thể bỏ qua vì thấy pin kéo vẫn còn nhiều, rồi tiếp tục sử dụng camera khi đỗ, thiết bị định vị hoặc phụ kiện lấy điện thường trực. Đến lúc xe không chuyển sang trạng thái sẵn sàng, chúng ta mới tưởng khối pin cao áp đã hỏng. Nhưng cũng không nên vội nghĩ bình điện áp thấp là thủ phạm. Những biểu hiện như xe không phản hồi, cổng sạc không hoạt động hoặc màn hình tối còn có thể liên quan đến cầu trì, kết nối, bộ DC-DC, phần mềm quản lý năng lượng hay một bộ điều khiển khác. Cách đúng là đọc cảnh báo, kiểm tra dữ liệu chẩn đoán và đo khả năng giữ điện của bình theo quy trình dành cho đúng mẫu xe. Tại Mỹ, Tesla cho thấy nguồn điện áp thấp không còn chỉ là bình trì axit truyền thống. Theo hướng dẫn chính thức của hãng, một số Model 3 sản xuất tại Thượng Hải từ khoảng tháng 10 năm 2021 và tại Fremont từ khoảng tháng 12 năm 2021 đã chuyển sang pin lithium-ion điện áp thấp. Cybertruck còn sử dụng kiến trúc 48V. Vì vậy, thấy hai nguồn điện có hình dạng gần giống nhau không có nghĩa chúng có thể thay thế tùy ý. Tại Tây Ban Nha, mùa hè Địa Trung Hải khiến nhiệt độ nơi đỗ xe có thể tăng cao, trong khi nhiệt là một yếu tố thúc đẩy quá trình lão hóa của ắc quy. UNECR 100 giúp đặt ra yêu cầu an toàn cho hệ thống truyền động điện cao áp, nhưng không quy định người dùng phải chọn một loại bình 12V cụ thể. Việc thay thế vẫn phải theo cấu hình của nhà sản xuất. Ở Việt Nam, bài toán lại rất gần gũi, khí hậu nóng ẩm và thói quen lắp thêm camera, màn hình, đèn hoặc thiết bị định vị. Một phụ kiện tiêu thụ ít điện chưa chắc gây vấn đề ngay, nhưng nhiều tải chờ cộng với bình đã suy yếu, có thể khiến xe mất khả năng khởi tạo sau thời gian đỗ. Tôi từng nghĩ chỉ cần mua bình xịn hơn, cùng ghi 12V là ổn. Thực tế, bình trì axit, AGM và lithium ion có đặc tính sạc và yêu cầu quản lý khác nhau. Thay sai công nghệ có thể làm hệ thống sạc hoạt động không phù hợp, phát cảnh báo hoặc ảnh hưởng bảo hành. Vậy bảo vệ nguồn điện áp thấp thế nào mà không tự biến việc phòng ngừa thành một rủi ro mới? Phần cuối sẽ là những nguyên tắc người dùng thực sự cần nhớ. Cách bảo vệ đúng lại đơn giản hơn nhiều người nghĩ. Dù sử dụng xe tại Mỹ, Tây Ban Nha hay Việt Nam, nguyên tắc đầu tiên vẫn là làm theo hướng dẫn của đúng mẫu xe. Hãy chú ý cảnh báo điện áp thấp, cập nhật phần mềm chính hãng và kiểm tra những phụ kiện có thể âm thầm lấy điện khi xe đỗ. Không tự đổi từ bình trì axit sang AGM hoặc lithium chỉ vì cùng ghi 12V, cũng không dùng một cách kích điện cho mọi xe. Tesla cảnh báo Cybertruck sử dụng mạng 48V nên bộ kích 12V có thể không cung cấp đủ điện cho một số chức năng. Trong tương lai, bình trì axit 12V có thể dần nhường chỗ cho pin lithium-ion hoặc kiến trúc 48V. Nghiên cứu trên tạp chí Energy năm 2023 cho thấy ngành ô tô đang phát triển đồng thời các mạng 12V, 24V và 48V. Công nghệ thay đổi, nhưng chiếc xe vẫn cần một tầng điện áp thấp để điều khiển và hỗ trợ hệ thống. Điều tôi rút ra không chỉ dành cho xe điện, trong cuộc sống, thứ lớn nhất chưa chắc quan trọng nhất. Một kế hoạch lớn vẫn có thể dừng lại vì một thói quen nhỏ bị xem nhẹ. Cách bảo vệ bản thân là quan sát những dấu hiệu sớm, kiểm tra trước khi kết luận và không tùy tiện sửa thứ mình chưa hiểu rõ. Theo bạn, điều nào bất ngờ hơn, pin chính còn đầy nhưng xe vẫn nằm im, hay chiếc bình nhỏ lại giữ quyền đánh thức cả hệ thống? Hãy bình luận để mọi người cùng tham khảo. Mời quý vị xem thêm video đừng mua xe điện nếu chưa biết điều này và đăng ký DECODE 360 Lab để ủng hộ kênh tiếp tục làm các nội dung hữu ích tiếp theo. Cảm ơn và hẹn gặp lại.